digital to analog converter and full network streaming functionality. Và bao tốc là một sản phẩm, là một kiệt tác mà DCS đã tạo ra, có đầy đủ các chức năng streaming nhạc số. So with the Bartok, it is basically, so it's the most affordable DAC in our range, and it shares its DNA with its bigger brother, the Rossini DAC. Và Bartok là một sản phẩm có giá cả hợp lý trong tất cả các dòng sản phẩm của DCS, và nó được chia sẻ cùng một cái công nghệ DNA với cả dòng Rossini của DCS ạ. So internally, what we have in here is basically the electronics that are within the Bartok. They've actually come through the range, starting off with the Vivaldi, then coming into the Rossini, and then finally now into the Bartok. Và công nghệ của Bartok thì được lấy từ Vivaldi đơn giản hóa, xong rồi lại đến Rossini đơn giản hóa, và nó là kết quả là của Bartok bây giờ. Right, now with the Bartok, it has a custom state-of-the-art streaming electronics. Và ở Bartok thì có cái nhạc số được sử dụng. The latest generation of the DCS Digital Signal Processing Platform. Và họ có cái công nghệ mới nhất, nền tảng xử lý các công nghệ số, nhạc số. And then at the heart of the system, it has the DCS ring DAC. Và ở trái tim cái công nghệ quan trọng nhất của DCS là cái ring DAC. Now the ring DAC, as I was asked a couple of questions earlier on, so the ring DAC board that we use in there is exactly the same that we use in the Vivaldi DAC, which is then used in the Rossini DAC as well, and now in the Bartok as well. Và đã có rất là nhiều câu hỏi về cái ring DAC này, nó có khác gì với cả các dòng khác không? Thì ông bảo ring DAC kể cả ở trên Vivaldi và Rossini, ở Bartok nó đều giống nhau, nó đều sử dụng vào công nghệ ring DAC đấy. So with the Bartok now, it's compared to the Rossini, it's a simplified design. Và khi được so sánh ở Rossini thì nó có cái thiết kế giống nhau nhưng mà đơn giản hơn, đơn giản hóa nó lại. Right. Now, what we have here is it benefits from an array of digital inputs, which means many digital inputs. Và cái đầu Bartok này được hưởng có thể có rất là nhiều nguồn vào, tiếp nhận rất là nhiều nguồn vào. Like AES, RCA, SPDIF, network connectivity, USB connectivity. Giống như của AES hoặc là SPDF, hoặc là các cái nguồn nhạc số như của nhạc số USB hoặc là độ NAS. Which enables you to connect any digital source to it and optimizing the performance from that source. Và điều đấy nghĩa là mọi người có thể sử dụng tất cả các nguồn vào mà ở nhà có cái gì thì có thể kết nối vào cả cái này, và chiếc đầu này sẽ như kiểu mang đến cái chất lượng tốt nhất của cái nguồn vào. So for example, on the AES inputs, you can connect a DCS transport to it, and it'll enable you to play back CDs, SSCDs. Và khi lựa chọn, ví dụ như khi lựa chọn AES thì có thể kết nối với cả một đầu DCS transport, và xong rồi mình có thể kết nối với CD và chơi các phiên bản nhạc số khác nhau. Right, now on the streaming side of things, it offers many options. So it enables you to stream music from a NAS with the UPnP software installed on it. It enables you to stream music from a hard drive, for example, like you've got a hard drive connected here. Và như ở với Bartok thì họ có thể kết nối nhạc số bằng một ổ NAS và có thể nghe được nhạc chất lượng cao, hiệu năng cao, UPnP, hoặc là kết nối USB là với một ổ cứng hoặc là một cái ổ USB cắm. And in addition to that, it also offers online streaming services such as Tidal, Spotify. Và thêm điều đấy là mọi người có thể kết nối với phần mềm nghe nhạc số như Spotify hoặc là YouTube hoặc Tidal, và đều có thể kết nối với cả Bartok này để nghe. And recently, last month, we've added, even by means of a simple software update, we've added additional streaming services as well, like Qobuz, we've got Deezer, now we also have internet radio. Và tháng trước thì DCS mới update thêm phần mềm là bây giờ mọi người có thể kết nối với cả đài radio trên toàn thế giới, từ châu Á, châu Âu, châu Mỹ. Chúng ta đều có thể nghe được nhạc từ trên các cái đài đấy, kết nối qua phần mềm của DCS, và có thể kết nối với các cái phần mềm khác ngoại trừ Spotify như ở Qobuz hay là Tidal chẳng hạn. And all of this can be controlled by means of the DCS Mosaic app, which you can download from the App Store. Và
Và tất cả các cái phần ứng dụng này, phần mềm như ở Tidal hay là Spotify hay là USB hay là NAS thì đều có thể được điều khiển qua app ứng dụng của DCS. Okay, so what's other unique features within what Bartok has to offer is one of the things at the heart. There's two key core technologies at the heart of a DCS system, which you will find throughout the range, the Rossini range and the Vivaldi as well. Và nhiều điểm nhấn đặc biệt và công nghệ đặc biệt của DCS thực chất là qua kể cả Vivaldi hay Rossini họ đều có cái ứng dụng sử dụng cái công nghệ này, đó chính là So firstly, it's our upsampling technology, which is built into the Bartok as well. điều đầu tiên là công nghệ công nghệ upsampling là được sử dụng ở Vivaldi, Rossini và ở Bartok họ cũng sử dụng công nghệ này. So any source that you play through the Bartok, the user has an option to upsample to either DSD or DXD. Và upsampler này được để làm gì là từ bất kể nguồn nhạc nào khi được cho vào đầu Bartok thì nhạc đấy đều được chuyển ra là DXD hoặc là DSD. And then finally, the core part of the system is the DCS Ring DAC, which is our own discrete design. We don't use any off-the-shelf chips, and as it's our own design, it's not chips, it's actually a circuit. And as it's our own, it continues to evolve with time. Và công nghệ thứ hai đặc biệt của DCS là công nghệ Ring DAC. Không giống như các cái đâm ly khác, họ mua DAC chip hoặc là các cái công nghệ từ bên khác, bên thứ ba. Ở DCS họ tự sản xuất, họ tự thiết kế cái Ring DAC, và bởi vì họ tự thiết kế thế nên là Ring DAC của họ lúc nào cũng tiến hóa và như kiểu cố gắng để tốt nhất có thể. Now, the Bartok will accept all the major file formats available today. Và DCS Bartok thì có thể tiếp thu hầu như tất cả các cái file nhạc mà bây giờ đang có trên thị trường. And in addition to that, it also will accept high resolution files, for example, DXD, DSD, double DSD, so you can play these double DSD files and the Bartok will accept them. Và Bartok cũng chấp nhận và tiếp thu các nguồn vào từ các cái bản nhạc có chất lượng cao như DXD hoặc DSD hoặc là DSD nhân 2. And earlier on, I was asked by a few people asked me about in regards to MQA. Now, this is MQA ready as well. So again, if you stream an MQA file either from a hard drive, NAS, or even streaming from Tidal, which allows for MQA streaming, it's fully MQA compatible. Vừa rồi thì ông cũng có nghe mọi người có một số người hỏi về MQA rendering với cả giải mã MQA, thì cái đầu Bartok này cũng đã được MQA chuẩn bị sẵn sàng cho MQA. Mọi người có thể nghe file chất lượng cao qua Spotify, Tidal, MQA. MQA là nhạc từ các cái phòng thu studio chất lượng cao. Right, so now there's something else which you're very, very excited about, and it's first from DCS. What you would have realized, there is two different versions of the Bartok. There's one here, which you will notice there's two outputs on the front. So you've got so this particular version has a headphone amplifier built into it. Và lần đầu tiên DCS sản xuất ra mọi người có thể thấy ở đây là có hai cái đầu bằng y hệt nhau nhưng mà giá nó khác nhau. Vậy thì ở cái phiên bản ngay trước mặt quý vị là DCS Bartok có ổ cắm đường vào kết nối với cả headphone. And then there's another version, as you will notice, there's no outputs on there. So if you're using it in a traditional two-channel system, you don't use headphones, then that would be the version to go for. If you use headphones as well, then obviously you have that option there as well. Và cái đầu đằng này là cái đầu chỉ sử dụng với cả hai loa bình thường. Với những người không nghe headphone thì có thể mua đầu Bartok này. Còn nếu mọi người có headphone và vẫn muốn nghe với loa bình thường thì có thể mua cái đầu Bartok có cắm âm ly headphone vào nữa. Có thể nghe được hai cách. Now the headphone, as a headphone DAC amp, the Bartok has been very, very well received in the Head-Fi space, or in the Head-Fi world. Và đầu Bartok đã được hưởng ứng rất là tốt, nhận những phản hồi rất là tốt từ giới tai nghe. So the headphone amplifier section within here, it's been in development for just under 2 years. Và với âm ly headphone thì DCS đã phát triển cái công nghệ âm ly headphone này trong vòng 2 năm vừa qua. It's our own custom design, which has literally been designed from scratch in-house by DCS itself. Và âm ly headphone này của DCS là DCS tự thiết kế và tự làm ra, không
dựa trên bất kỳ cái âm ly nào cả, thế nên người ta tốn mất 2 năm để hoàn thành nó và khiến nó tốt nhất có thể. And now with the headphone amplifier section, so you have an option where you can turn the headphone output on or off. So if you turn the headphone outputs on, it turns off the analog outputs at the back, and vice versa. When you're using it in a traditional 2-channel system, it switches off the headphone amplifier section. Và với cái đầu bao tóc có nguồn ra là headphone thì họ có cái nút để chuyển, kiểu tắt nguồn headphone hoặc là bật nó lên để khi mọi người nghe loa bình thường thì nó sẽ tắt cái nguồn ra headphone, còn khi mọi người nghe headphone thì nó sẽ đóng lại cái nguồn ra từ loa. So we've kept that completely separate. So what we have is we have 2 separate power supplies in here. One that runs the digital signal processing platform, the DAC section, and of the bar top, and then we have a separate power supply just for the headphone amplifier section. Và trong ba tốc thì có 2 nguồn điện, một cái là cho âm ly headphone và một cái là cho cái ba tốc để sử dụng cho DAC với cả các cái rề âm ly khác ở trong đầu ba tốc này, và nó riêng biệt với nhau, nó không kiểu khi nghe âm ly headphone thì nó riêng, nó không liên quan gì đến các cái phần khác của cái đầu này. And the beauty of this, the headphone amplifier section on this is that it works with pretty much a very, very wide spectrum of headphones, from very low impedance headphones all the way up to high impedance headphones as well. Và điều đặc biệt của cái âm ly ba tốc này là nó có thể kết nối với bất kỳ tai nghe trở kháng từ thấp đến cao đều có thể nghe được. And finally, just like any of our other products, Bartalk is software updatable as well. Và giống như các cái anh em khác trong dòng DCS thì Bartalk DCS phần mềm cũng có thể update qua ứng dụng trên app hoặc là qua CD hoặc là trên mạng. As you know, digital is moving at a very, very fast pace, constantly evolving. You know, additional new streaming services becoming available, higher resolution files becoming available. Now, the beauty of the product being software updatable is that as and when trends change or something new comes along, we can very easily implement it to the product just by means of a software update. We can enable new features. Và như mọi người biết là công nghệ thì bây giờ thay đổi rất là nhanh. Kiểu có thể năm sau họ sẽ ra một cái file định lượng file khác hẳn nhau, và như kiểu mọi người cần phải có một cái gì đó để nghe được nó. Vậy thì DCS có giải pháp là họ sẽ update phần mềm để cái đầu DCS có thể thích ứng với cả tất cả các loại file mới nhất trên thị trường. Và thế nên là mọi người có thể dùng cái này trong vòng nhiều năm tới, và các file nó update thì DCS nó cũng update theo. And on the Bartalk, basically the updates are done online. So you just go to the DCS app. When we make an announcement that there's a new update available, you just go through the app, check for updates. It'll tell you there's a new update available. Would you like to download it? Click yes, and then it starts downloading the new software. So every time there's a new update, you don't have to send the unit back to the dealer or the distributor. You can just do it with it being in your system, basically. Và DCS để update này thì rất là đơn giản. Nó có trên cái app điện thoại của DCS. Khi mà vào cái app đấy thì nó có thông báo là có phần mềm mới hoặc là có những thay đổi mới, mọi người chỉ ấn vào đấy check và update nó, thì cái đầu này nó tự động nó update theo đúng định dạng mới nhất mà trên thị trường có, cũng không cần phải là mang trả lại hãng để update, mà mình có thể update tại nhà. And that's one of the reasons the lifespan of our products is extremely long. So we just keep focusing rather than, people tell us, when you're going to come out with your next product. For us, it's about getting more out of the existing range rather than just keep adding products to our ranges. Và chính bởi vì có thể update phần mềm như thế này, thế nên dòng đời sản phẩm của DCS thường rất là dài. Có rất là nhiều khách hàng hỏi là bao giờ họ sẽ ra sản phẩm mới, những dòng đời mới, nhưng mà DCS không muốn điều đấy. Họ muốn khách hàng có thể tận dụng và tận hưởng DCS một cách thoải mái nhất và lâu nhất có thể. Đến khi nào họ không thể phát triển được nữa thì họ mới bắt đầu sang dòng mới. So if you had a product like the Bartalk or any of the other DCS products, you will be living with it for a very, very long time. Và nếu như mọi người có một sản phẩm của DCS, ví dụ như cái ba tốc này, thì mọi người có thể sử dụng nó trong thời gian rất là lâu dài. And yes, and finally, the software updates that we offer, they're basically you invest in the product, and after that, the software updates are just free of charge. So we don't charge for those software updates as such. Và một điều nữa là khi mà mọi người mua một sản phẩm DCS, download cái app rồi, vậy thì những cái thay đổi trong phần mềm nó miễn phí, thay đổi liên tục. Right. Okay, so that's enough of me talking. So what we'll do is we'll start playing some music for you, and towards the end of the session, if anybody has any questions, I'm here. Just give us a shout. So thank you very much for listening. Appreciate it.